Bài thơ Mang Mát Ngày Xưa, tác giả Nguyên Việt, qua giọng ngâm Nguyễn Thị Lăng. Chá cây bên hồ rột hôn, cơm trưa mẹ bơi chột môn rô rào. Tháng giêng lành lành hạnh hao, chát non lá mọc đầm đà tẹp khom. Trâu ơi ăn cỏ cho no, chỉ vừa mới cắt bến gò hôm qua. Ra năm tháng bảy tháng ba, chị e đi cậy đồng xa đồng gần. Chuồng chuồng bay thập mãi chơi, để cho ước ảo mẹ phơi hàng rào. Chỗ này con thợt ruộng cao, tắc rì hai ngà chìm cháo cạnh chiều.